Khoảng 18 giờ 30 phút tối nay ngày 15 tháng 2 tức 30 Tết, tại trung tâm giải trí game Biên Hòa thuộc phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, hàng trăm người đã bao vây khu vui chơi giải trí, kèm theo đó là tiếng súng nổ liên tục. Trước đó, một nhóm người được cho là băng nhóm giang hồ ở thành phố Hồ Chí Minh vào tiệm game, sau đó đóng sập cửa chém những người tại đây, khiến một người quản lý bị thương. Sau đó, nhóm người từ thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có cả người nước ngoài, cầm mã tấu nổ súng rượt đuổi trong khu vực này. Khi công an đến cũng là lúc nhóm người này nổ súng rồi rút lên lầu cố thủ. Nhóm người bị chém đã kéo hàng trăm người đến bao vây, đập bể kính xe của nhóm đối thủ. Đến 20 giờ, hàng trăm người được cho là giang hồ Biên Hòa đã bao vây bên ngoài khu vui chơi. Công an đã phải huy động cả trăm cán bộ chiến sĩ để ổn định tình hình, điều tra vụ việc.